Điều gì thực sự điều khiển cái sự vận động của giá trên thị trường nhỉ? Chúng ta thì hay nghe về tin tức này, báo cáo tài chính, rồi thì... Tâm lý đám đông. Đúng rồi, nhưng mà cảm giác nó chỉ là bề nổi thôi. Đằng sau những con sóng lên xuống mỗi ngày ấy, hình như có một cái logic nào đó, một cái ý đồ nào đó đang chạy ngầm. Chính xác, và đó là điều mà Richard Wyckoff, một huyền thoại của phố Wall từ đầu thế kỷ 20, đã dành cả đời để nghiên cứu. À, Wyckoff. Vâng, ông ấy tin rằng nếu mình phân tích được mối quan hệ giữa giá và khối lượng, thì chúng ta có thể lần theo được cái gọi là dấu chân. Dấu chân của ai cơ? Của những nhà giao dịch lớn, những người mà ông gọi là smart money. Smart money. Cái thuật ngữ này mình nghe nhiều thật, cứ như một cái thế lực vô hình nào đó đang điều khiển cuộc chơi vậy. Đúng vậy. Tài liệu mà chúng ta có hôm nay ấy, nó đi thẳng vào cốt lõi phương pháp của Wyckoff. Không phải bằng mấy cái chỉ báo phức tạp đâu, mà là bằng 3 quy luật nền tảng. Vâng. Cảm giác như đây là 3 cái chìa khóa để giải mã cách dòng tiền thông minh họ tư duy và hành động. Chúng ta hãy thử xem từng chiếc một mở ra được những gì nhé. À, có một điểm quan trọng cần phải nhớ, như tài liệu cũng nhấn mạnh, đây không phải là những công thức toán học khô khan. Không phải công thức à? Không ạ, chúng là những nguyên tắc tư duy. Điều này đặt ra một câu hỏi rất thú vị, là tại sao những quy luật từ cả trăm năm trước trong một cái thị trường sơ khai hơn rất nhiều lại vẫn được áp dụng rộng rãi trong thế giới giao dịch thuật toán ngày nay. Có lẽ vì bản chất của thị trường không đổi, nó vẫn là câu chuyện muôn thuở về cung và cầu. Ok, vậy mình vào ngay quy luật đầu tiên đi. Cái quy luật mà nghe quen thuộc nhất, cung và cầu. Vâng, lý thuyết thì quá đơn giản rồi. Cầu nhiều hơn cung, giá tăng. Cung nhiều hơn cầu, giá giảm. Ai cũng biết. Nhưng cái hay của Wyckoff như tôi đọc được là ông ấy không chỉ nói lý thuyết suông. Đúng rồi ạ. Ông ấy chỉ cho mình cách nhìn vào biểu đồ và thấy ngay được cuộc chiến này. Chính xác. Ông ấy biến một khái niệm kinh tế có vẻ trừu tượng thành một thứ có thể quan sát được. Rất trực quan. Bằng cách nào? Cách làm là đặt hai yếu tố cạnh nhau thôi. Một là hành động của giá, tức là thân nến dài hay ngắn, giá đóng cửa ở đâu. Và hai là khối lượng giao dịch tương ứng với thanh nến đó. À. Sự so sánh này sẽ tiết lộ ai đang là người kiểm soát. Trong tài liệu có một ví dụ rất là trực quan. Giả sử thị trường đang đi lên nhé, và xuất hiện một cây nến xanh rất dài, thân nến to, đóng cửa ở mức cao nhất. Cùng lúc đó, cái cột khối lượng ở dưới nó vọt lên, cao hơn hẳn mức trung bình. Vâng, khi nhìn vào đó, mình gần như cảm nhận được ngay sức mạnh của bên mua. Cảm giác họ đang rất quyết tâm, sẵn sàng trả bất kỳ giá nào để có được cổ phiếu. Đúng vậy, đó là một hình ảnh rất rõ nét của việc cầu đang áp đảo cung. Và ngược lại thôi, một cây nến đỏ dài ngoằng với khối lượng khổng lồ. Thì cho thấy sự hoảng loạn. Hoặc là một áp lực bán cực lớn. Nhưng đó mới chỉ là bước đầu thôi. Việc xác định ai đang thắng trong từng phiên chỉ là một phần câu chuyện. Mục tiêu sâu hơn là tìm ra cái khoảnh khắc mà sự cân bằng mong manh giữa hai bên sắp bị phá vỡ hoàn toàn, châm ngòi cho một xu hướng lớn. Ok, vậy là cung cầu cho mình biết ai đang nắm thế chủ động ngay tại một thời điểm. Nhưng mà điều này làm tôi nghĩ đến một vấn đề khác. Là gì ạ? Đôi khi thị trường tăng rất mạnh chỉ trong một ngày, rồi xìu ngay. Nhưng có lúc nó lại bắt đầu một xu hướng kéo dài cả năm. Liệu có manh mối nào trong phương pháp này giúp phân biệt hai trường hợp đó không? Có chứ ạ. Làm sao để biết một đợt tăng giá có tiềm năng đi xa? Câu hỏi đó dẫn chúng ta thẳng đến quy luật thứ hai, và có lẽ đây là quy luật độc đáo nhất của Wyckoff. Nguyên nhân và kết quả. Nguyên nhân và kết quả. Quy luật này nói rằng, để có một kết quả lớn, ví dụ một xu hướng tăng giá kéo dài cả năm, thì trước đó phải có một nguyên nhân đủ lớn. À. Nếu không có nguyên nhân, mọi biến động giá chỉ là nhiễu nhất thời thôi. Nguyên nhân. Nghe có vẻ hơi triết học một chút nhỉ? Cụ thể trong ngôn ngữ thị trường thì nguyên nhân là gì? Trông nó thế nào trên biểu đồ? Nguyên nhân chính là giai đoạn thị trường đi ngang, tích lũy trong một biên độ hẹp. Cái mà Wyckoff gọi là trading range. À, vùng đi ngang. Đúng rồi. Đây là giai đoạn thị trường trông có vẻ buồn tẻ nhất, nhưng thực chất lại là lúc smart money hành động tích cực nhất. Thật sao? Vâng, họ âm thầm mua vào, tức là tích lũy, hoặc bán ra là phân phối, một lượng lớn cổ phiếu. Quá trình này kéo dài càng lâu, họ gom được càng nhiều hàng thì nguyên nhân càng lớn. À, vậy là mối quan hệ ở đây là tỷ lệ thuận. Một vùng đi ngang kéo dài vài tuần thì có thể chỉ dẫn đến một con sóng tăng nhỏ thôi. Đúng vậy. Nhưng một vùng đi ngang kéo dài cả năm có thể là sự chuẩn bị cho một chu kỳ tăng giá khổng lồ. Điều này thực sự thay đổi cách nhìn về những giai đoạn thị trường sideways. Thay đổi như thế nào ạ? Thay vì thấy chúng nhàm chán, chúng ta nên xem chúng như những lò xo đang được nén lại. Một cách ví von rất hay. Lò xo bị nén càng chặt, càng lâu thì sức bật của nó càng mạnh. Chính xác.
Tài liệu có đề cập một công cụ khá đặc biệt mà Wyckoff dùng để đo lường cái nguyên nhân này, đó là biểu đồ Point and Figure. Point and figure. À. Vâng, về cơ bản thì nó giúp định lượng quy mô của vùng đi ngang để ước tính được mục tiêu giá tiềm năng cho xu hướng sắp tới. Điều này biến một quy luật có vẻ định tính thành một công cụ có thể dự báo được. Vậy là bức tranh lớn đang dần hiện ra rồi. Thị trường không di chuyển ngẫu nhiên mà theo một chu kỳ. Một xu hướng kết thúc, thị trường bước vào giai đoạn xây dựng nguyên nhân. À, trong vùng đi ngang. Và khi nguyên nhân đủ lớn, một kết quả tức là xu hướng mới lại bắt đầu. Vòng lặp này cứ thế tiếp diễn. Chính xác. Và toàn bộ phương pháp Wyckoff tập trung vào việc xác định các dấu hiệu cho thấy nguồn nhân đã hoàn tất và kết quả sắp diễn ra. Nhưng làm thế nào để biết khi nào lò xo đã được nén đủ? Đó là lúc chúng ta cần đến quy luật thứ 3. Cách định nghĩa rất đơn giản. Nỗ lực là khối lượng và kết quả là hành động của giá. Vâng, nguyên tắc cơ bản là chúng phải đồng điệu với nhau. Nỗ lực lớn thì phải tạo ra kết quả lớn. Nhưng câu hỏi thực sự quan trọng là điều gì sẽ xảy ra khi chúng không đồng điệu? Đúng rồi. Khi có sự bất thường, sự phân kỳ giữa chúng, đấy chính là những tín hiệu cảnh báo sớm mà Wyckoff tìm kiếm. Tài liệu tập trung vào 2 trường hợp phân kỳ chính. Trường hợp đầu tiên là nỗ lực lớn nhưng kết quả yếu. Cứ tưởng tượng thị trường đang tăng giá rất đẹp. Bỗng một ngày, khối lượng giao dịch tăng vọt, gấp đôi, gấp 3 bình thường. Một khối lượng khổng lồ. Theo lẽ thường, mình sẽ nghĩ, phe mua đang vào cuộc mạnh mẽ, giá sắp bùng nổ rồi. Nhưng mà, nhìn lại thì giá gần như không nhúc nhích. Hoặc chỉ tăng một chút rồi bị đẩy ngược lại. Đúng, tạo thành một cây nến có thân rất hẹp. Đó là một cái bẫy tâm lý kinh điển. Hầu hết mọi người thấy khối lượng lớn sẽ nghĩ đó là sức mạnh. Nhưng Wyckoff dạy chúng ta phải nghi ngờ chính cái trực giác đó. Vậy nó có nghĩa là gì? Một nỗ lực khổng lồ mà không mang lại kết quả tương xứng. Điều đó có nghĩa là có một lực cản vô hình, một nguồn cung khổng lồ ở đâu đó đang âm thầm hấp thụ toàn bộ lực mua này. Smart money có thể đang lặng lẽ phân phối hàng ở vùng giá cao. Đó là một lá cờ đỏ rất lớn. Rất phản trực giác nhưng mà lại vô cùng logic. Vậy còn trường hợp ngược lại thì sao? Nỗ lực yếu nhưng kết quả lớn. Nghe còn lạ hơn nữa. Vâng. Tức là khối lượng giao dịch cứ teo tóp dần, nhưng giá lại tăng vù vù, mỗi ngày một cây nến xanh dài. Thoạt nghe thì đúng là vô lý, nhưng đây lại là một trong những tín hiệu mạnh mẽ nhất cho thấy một xu hướng tăng giá lành mạnh. Tại sao vậy? Tài liệu giải thích rằng điều này xảy ra khi nguồn cung, tức là lượng cổ phiếu trôi nổi sẵn sàng để bán, đã hoàn toàn cạn kiệt. Smart money đã gom hết hàng trong giai đoạn tích lũy trước đó rồi. Tôi hình dung ra rồi. Nó giống như việc mình đẩy một tảng đá. Ồ, sao ạ? Lúc đầu, khi nó còn đứng yên trên mặt phẳng, cần rất nhiều người hợp sức đẩy, tức là nỗ lực lớn, mà nó chỉ nhích được một chút thôi. Kết quả yếu. Vâng, đúng. Nhưng một khi nó đã bắt đầu lăn xuống dốc rồi, thì gần như không còn lực cản nữa. Chỉ cần một cú huých nhẹ, nỗ lực yếu là nó có thể lao đi rất xa. Kết quả lớn. Một phép so sánh hoàn hảo. Nó cho thấy con đường phía trước đã quang đãng, không còn lực cản đáng kể. Hay thật. Tuy nhiên, tài liệu cũng đưa ra một lưu ý cực kỳ quan trọng. Bối cảnh là tất cả. Cùng một tín hiệu có thể mang ý nghĩa hoàn toàn trái ngược nếu xuất hiện ở những giai đoạn khác nhau. Khoan đã, điều này quan trọng đây. Ví dụ như cái tín hiệu nỗ lực lớn, kết quả yếu mà chúng ta vừa nói là một cảnh báo nguy hiểm ở đỉnh. Vâng. Thì nó có ý nghĩa gì khác nếu xuất hiện ở đáy trong giai đoạn tích lũy? Nếu tín hiệu đó xuất hiện sau một đợt giảm giá mạnh, khi giá đang đi ngang ở vùng đáy, nó lại là một dấu hiệu rất tích cực. Tích cực ư? Đúng vậy. Nó cho thấy Smart Money đang phải dùng nỗ lực lớn để mua vào và hấp thụ toàn bộ lượng hàng bán tháo trong hoảng loạn của đám đông. Kết quả yếu ở đây, tức là giá không giảm thêm được nữa, lại là một điều tốt. Nó cho thấy lực cầu đang xây một bức tường hỗ trợ vững chắc. Một cách nhuần nhuyễn, cung cầu, nguyên nhân kết quả và nỗ lực kết quả, chúng tương tác với nhau thế nào? Có thể hình dung thế này. Quy luật cung cầu và nỗ lực kết quả là những công cụ phân tích vi mô. Vâng. Giúp chúng ta soi từng thanh nến, từng con sóng nhỏ để hiểu chuyện gì đang xảy ra ở cấp độ chiến thuật. Chúng ta dùng chúng hàng ngày, hàng giờ. Giống như người lính trong một trận đánh, phải liên tục quan sát động thái của đối phương ngay trước mắt. Chính xác. Trong khi đó, quy luật nguyên nhân kết quả là công cụ phân tích vĩ mô ở cấp độ chiến lược. Nó giúp chúng ta lùi lại, nhìn vào cả một vùng đi ngang kéo dài hàng tháng trời để đánh giá tiềm năng của cả một cuộc chiến, xem liệu nó có đáng để tham gia hay không. Vậy là chúng ta dùng nỗ lực kết quả để phân tích các trận đánh. Vâng. Còn nguyên nhân kết quả để hoạch định toàn bộ chiến dịch. Và tất cả những điều này diễn ra trong một khuôn khổ lớn hơn mà Wyckoff gọi là chu kỳ thị trường. Tích lũy,
tăng giá, phân phối và giảm giá. Đúng vậy. Ví dụ, trong giai đoạn tích lũy, đó là nơi nguyên nhân được xây dựng. Smart Money sẽ liên tục tạo ra các bài kiểm tra nhỏ. Kiểm tra. Vâng, tài liệu có đề cập đến các sự kiện như Spring, một cú rũ bỏ xuống dưới vùng hỗ trợ, hay Uptrust, một cú phá vỡ giả lên trên vùng kháng cự. Khoan đã, nghe có vẻ hơi hoàn hảo. Làm sao Smart Money biết chắc chắn thị trường đã sẵn sàng sau những bài kiểm tra đó? Chắc chắn phải có những lần họ kiểm tra sai hoặc bị bất ngờ chứ. Chắc chắn rồi, thị trường không bao giờ là một cỗ máy hoàn hảo. Những bài kiểm tra đó chính là cách họ thu thập thông tin. Thu thập thông tin như thế nào? Ví dụ, họ đẩy giá xuống dưới vùng hỗ trợ, tức là cái cú Spring, và quan sát phản ứng. Nếu một lượng lớn người bán hoảng loạn nhảy vào bán tháo, thể hiện qua khối lượng giao dịch tăng vọt. Thì họ biết cung vẫn còn nhiều. Đúng, lò do chưa được nén đủ, họ sẽ phải tiếp tục quá trình tích lũy. Nhưng nếu họ đẩy giá xuống mà gần như không có ai bán ra, khối lượng rất thấp. Đó là tín hiệu cho thấy cung đã cạn kiệt, thị trường đã sẵn sàng. Chính xác. Và khi các bài kiểm tra đều cho kết quả tốt, nguyên nhân đã hoàn thành, sự mất cân bằng cung cầu sẽ bùng nổ, thị trường thoát khỏi vùng đi ngang và tạo ra kết quả. Là một xu hướng mạnh mẽ. Thật sự là một quá trình rất logic, nhưng mà tài liệu cũng nhấn mạnh rằng để làm được điều này chỉ thuộc lòng 3 quy luật là không đủ. Hoàn toàn không đủ. Nó đòi hỏi bí não thực hành. Kỹ năng gì? Thứ nhất là kỹ năng đọc biểu đồ, là khả năng nhìn vào giá và khối lượng và dựng nên một câu chuyện hợp lý về cuộc chiến cung cầu đang diễn ra. Thứ hai là khả năng phân tích bối cảnh, luôn tự hỏi chúng ta đang ở đâu trong chu kỳ lớn. Và cuối cùng là nhận diện các mẫu hình, các schematics điển hình của Wyckoff để tìm ra điểm vào lệnh có rủi ro thấp nhất và tiềm năng lợi nhuận cao nhất. Để tổng kết lại một chút nhé, nếu phải gói gọn giá trị của 3 quy luật này. Cung cầu cho biết hướng đi ngay tức thời. Vâng. Nguyên nhân kết quả cho biết tiềm năng của cả một hành trình. Đúng. Và nỗ lực kết quả là những tín hiệu cảnh báo trên suốt hành trình đó. Đây thực sự là một bộ công cụ tư duy để đọc vị thị trường, chứ không phải một hệ thống giao dịch máy móc. Nó buộc chúng ta phải chuyển từ việc phản ứng với thị trường sang việc giải mã thị trường, cố gắng suy nghĩ cùng nhịp với dòng tiền thông minh. Đúng vậy. Và điều này dẫn đến một câu hỏi mở cuối cùng mà tài liệu đặt ra. Một câu hỏi rất đáng để suy ngẫm. Tôi cũng đang nghĩ về điều đó. Toàn bộ phương pháp này được xây dựng dựa trên việc giải mã hành động của Smart Money cách đây 1 thế kỷ. Nhưng thị trường ngày nay thì khác xa rồi. Khác rất nhiều. Chúng ta có giao dịch thuật toán tốc độ cao, các quỹ đầu cơ khổng lồ, trí tuệ nhân tạo. Mọi thứ phức tạp và nhiễu động hơn rất nhiều. Vậy câu hỏi là, liệu dấu chân của Smart Money ngày nay có khác gì so với thời của Wyckoff không? Những thuật toán phức tạp kia, khi mua bán một lượng lớn cổ phiếu, có để lại những dấu vết khác với cách một nhà giao dịch con người thực hiện hay không? Một câu hỏi hay. Và quan trọng hơn, liệu 3 quy luật cơ bản này, vốn dựa trên logic cung cầu và tâm lý con người, có còn đủ sắc bén để giúp chúng ta nhận ra những dấu chân đó giữa một đại dương thông tin của thị trường hiện đại?